Xin chào nó cho anh em trên diễn đàn tinh tế. Thì hôm nay mình có trên tay một cái bộ Magic Keyboard của Apple và cũng như là hưởng ứng cái cuộc thi gõ phím nhanh của trên diễn đàn. Thì hôm nay mình sẽ test gõ phím nhanh ở trên cái bàn phím này 3 lần để xem cái nào là nhanh nhất ha. Thì chắc chắn là gõ trên đây thì sẽ không thể nào macro hay là gõ tắt hay là gì rồi. Lần thử thứ nhất. Ok, lần thử đầu tiên thì mình được 99 từ mỗi phút. Độ chính xác là 95%. Sai có 3 từ. Nói chung là cái từ càng sai thì cái số này sẽ càng cao. Cho nên là cố gõ làm sao cho ít sai nhất. Ok, lần thử thứ hai ha. Cái lần thử thứ hai thì hơi run tay tí, cho nên là bị giảm xuống còn 94. Độ chính xác là 91 rưỡi. Sai từ là 6 từ, đúng thì là 89. Ok, mình sẽ thử lần test cuối cùng xem có đạt được trên 100 hay không. Hôm qua mình thử được 100 nhưng mà không quay lại cho nên là tiếc quá. Ok, lần thứ ba. Ok, lần này thì có bị chậm một tí rồi, còn 86 từ thôi. Và sai từ là 7. Vậy là trong 3 lần nhanh nhất thì là lần đầu tiên là 99. Thì trung bình ra là trong 3 lần thì sẽ đâu đó khoảng 94, 93 từ. Là tốc độ nhanh nhất của mình. Còn quả này như thế nào thì hãy comment phía bên dưới. Và nếu như anh em thấy thích cái video này thì hãy like cho mình nhé. Cảm ơn các bạn.